Thế giới có đa dạng các nền văn hóa và truyền thống khác nhau. Mỗi quốc gia đều có những quy tắc và phong tục riêng biệt khiến nhiều người phải bất ngờ. Để đảm bảo rằng xã hội vận hành trơn tru, những nhà lãnh đạo của mỗi quốc gia đều phải thiết lập các quy tắc và luật lệ. Trong đó, có những luật lệ và quy định vô cùng độc lạ và thú vị mà không nơi nào có. Video hôm nay, kênh Nhất Thế Giới sẽ cùng các bạn khám phá một số luật kỳ lạ và độc đáo trên khắp thế giới nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới nhé. 1. Xả bồn cầu vào ban đêm bị cấm ở Thụy Sĩ. Nếu bạn là người thức dậy vào nửa đêm để đi vệ sinh thì đất nước này không dành cho bạn. Tại Thụy Sĩ, việc xả bồn cầu sau khoảng thời gian 10 giờ đêm trong một tòa nhà chung cư được coi là hành vi bất hợp pháp vì chính phủ cho rằng đó là nguyên nhân gây ô nhiễm tiếng ồn. Do đó, bạn tốt nhất là nhịn đi vệ sinh hoặc ít nhất là chờ đến bình minh rồi hẵng xả nước nếu muốn sinh sống tại đất nước này. Luật lệ khó khăn này đã gây chuyện dở khóc dở cười cho người dân đất nước này khi nó được ban bố. Lệnh cấm khó thực hiện tại nhà dân và khiến các khách sạn tại Thụy Sĩ phải có cách riêng cho bồn cầu khách sạn mình để tránh gây tiếng ồn sau 22 giờ hàng ngày. Vậy chúng ta tự hỏi rằng việc xả nước sau khi đi vệ sinh sau 10 giờ tối ở Thụy Sĩ có thực sự là bất hợp pháp không? Các tiêu đề về Thụy Sĩ hiếm khi được đọc trên khắp thế giới, và khi có, các nhà văn nước ngoài có xu hướng phóng đại hoặc có thói quen giật gân những sự thật xung quanh các khía cạnh của văn hóa Thụy Sĩ. Điều này chắc chắn đúng khi tờ báo lá cải Daily Mail và các trang tin tức khác đưa tin rằng người dân không còn được phép xả bồn cầu sau 22 giờ ở đất nước miền núi cao này. Tuy nhiên, theo lời của tác giả John Green, sự thật lại trái ngược với tất cả những điều này. Theo tờ báo lá cải của Anh, việc xả bồn cầu sau 22 giờ trong một tòa nhà chung cư ở Thụy Sĩ là bất hợp pháp vì chính phủ coi đó là ô nhiễm tiếng ồn. Chủ nhà thường áp đặt các quy tắc trong nhà. Theo đó, cư dân không được phép xả nước sau khi đi vệ sinh trong khoảng thời gian từ 10 giờ tối đến 7 giờ sáng vì điều đó có thể làm phiền hàng xóm của họ. Đáng buồn thay, những người hy vọng quy tắc này là có thật thì họ lại phải thất vọng vì xả bồn cầu sau 10 giờ tối hoàn toàn không phải là bất hợp pháp ở Thụy Sĩ. Fabian Glu, từ Hiệp hội Người thuê nhà Thụy Sĩ, nói với Blitz rằng lệnh cấm xả nước bồn cầu trong thời gian nghỉ ngơi ban đêm sẽ ảnh hưởng quá nhiều đến quyền cá nhân của người thuê nhà và cho biết rằng nếu một người hàng xóm bị đánh thức vì xả nước, đi vệ sinh hoặc tắm vòi sen thì họ không có quyền gọi cảnh sát. Tuy nhiên, như Marisa Bessi đã viết, trong mỗi lời nói dối phức tạp thì đều có một hạt nhân của sự thật, quy tắc 10 giờ tối cũng vậy. Mặc dù việc xả nước sau khi đi vệ sinh chắc chắn không phải là bất hợp pháp, nhưng chính phủ Thụy Sĩ đã tuyên bố rằng không được gây ồn ào và làm phiền hàng xóm trong khoảng thời gian từ 10 giờ tối đến 6 giờ sáng, thường được gọi là giờ giới nghiêm ở Thụy Sĩ. Ngoài ra, các nhà chức trách đã nhanh chóng chỉ ra rằng đây cũng là luật lệ ở Đức và các nước khác. Hơn nữa, mặc dù việc hạn chế sử dụng vòi sen và nhà vệ sinh không phổ biến nhưng một số hợp đồng cho thuê lại hạn chế sử dụng các thiết bị có tiếng ồn lớn hơn như máy giặt, máy rửa chén và máy sấy. Ngoài ra, mặc dù đây không phải là một quy tắc chung, nhưng chúng ta sẽ đồng ý rằng không phải ai cũng thích bị đánh thức bởi tiếng máy giặt kêu lạch cạch của hàng xóm vào buổi tối muộn, đúng không nào? Lệnh cấm xả bồn cầu của Thụy Sĩ đến từ đâu? Vậy tại sao chuyện hoang đường này lại thường xuyên được nhắc đến trên các phương tiện truyền thông thế giới, mặc dù thực tế không phải vậy? Nó có thể xuất phát từ sự linh hoạt trong các thỏa thuận giữa chủ nhà và người thuê nhà ở Thụy Sĩ. Về mặt lý thuyết, có thể cho phép chủ nhà cố gắng áp đặt quy tắc. Tuy nhiên, cuộc trò chuyện với tờ báo The Local vào năm 2013, luật sư Thomas Oberler lưu ý rằng lệnh cấm sẽ gần như không thể thực thi được. Điều này, kết hợp với danh tiếng của Thụy Sĩ về các quy tắc và quy định nghiêm ngặt, khiến ý tưởng về lệnh cấm xả nước trong nhà vệ sinh trở nên hợp lý hơn đối với những ai đang quan tâm ngoài đất nước. Vào năm 2013, các chuyên gia nói với The Local Switzerland rằng không có quy tắc chung nào áp dụng cho tất cả người thuê nhà và chủ nhà có thể đặt ra các quy tắc riêng của họ. Vào tháng 1, một trang tin tức tiếng Anh I Am Expat dành cho những người sống ở nước ngoài ở Thụy Sĩ, Đức và Hà Lan đã đưa tin rằng lệnh cấm xả nước chung trong nhà vệ sinh sẽ vi phạm quá nhiều đến quyền cá nhân của người thuê nhà. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là các hoạt động ồn ào không bị hạn chế. Tờ báo I Am Expat đưa tin, mặc dù việc hạn chế sử dụng vòi sen và nhà vệ sinh là khá nghiêm khắc, nhưng một số hợp đồng cho thuê lại hạn chế sử dụng các thiết bị có tiếng ồn lớn hơn như máy giặt, máy rửa chén và máy sấy.
Bài báo của Daily Mail cho biết các chủ nhà ở Thụy Sĩ thường áp đặt các quy tắc trong nhà ngăn cản việc xả nước từ 10 giờ tối đến 7 giờ sáng, nhưng nó không cung cấp bằng chứng cho tuyên bố này. PolitiFact đã tìm kiếm trên Google và Nexus các báo cáo về lệnh cấm xả bồn cầu sau 10 giờ tối ở Thụy Sĩ và không tìm thấy bằng chứng nào cho thấy luật đó tồn tại. Do vậy, chúng ta đánh giá tuyên bố rằng việc xả bồn cầu sau 10 giờ tối trong các căn hộ tại Thụy Sĩ là bất hợp pháp để tránh làm phiền hàng xóm là sai nhé. 2. Phạt tiền mỗi lần hét trong khi rặn đẻ. Thật khó có thể tin được tại đất nước Zimbabwe, một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới này, sản phụ có thể phải gánh chịu khoản tiền phạt tương đối lớn đối với họ nếu chẳng may có nhỡ mồm hét lên trong lúc rặn đẻ. Tờ Washington Post cho biết, những sản phụ ở quốc gia này không chỉ mất một khoản chi phí hộ sinh tại bệnh viện lên tới 50 đô la Mỹ, hơn 1 triệu đồng, mà nguy cơ chịu phạt thêm 5 đô la Mỹ, khoảng 106.000 đồng, cho mỗi lần hét trong khi rặn đẻ cũng rất cao. Theo đó, những phụ nữ không thể trả được tiền phạt sẽ bị giữ ở lại bệnh viện cho đến khi gia đình họ trả hết mới thôi. Không chỉ vậy, lãi suất tính theo ngày ở viện sẽ được cộng dồn vào số tiền phạt. Trong khi, thu nhập bình quân của người dân chỉ là 150 đô la Mỹ, khoảng 3,2 triệu đồng, thì chi phí lũy tiến này cũng gây không ít khó khăn cho cuộc sống của người dân Zimbabwe. Theo trang tin New Zimbabwe, đất nước có khoảng 95% dân số hiện đang thất nghiệp sau nhiều năm khủng hoảng kinh tế và tham nhũng dưới thời Tổng thống Mugabe, và nhiều phụ nữ không có khả năng trả viện phí đã buộc phải sinh con tại nhà mà không có sự giúp đỡ của những người chuyên nghiệp thì số tiền phạt có thể cướp đi số lương cả năm của một phụ nữ. Số liệu của Liên Hiệp Quốc cho biết hiện mỗi ngày cứ 8 phụ nữ thì có một người chết trong khi sinh nở hàng ngày. Còn một cuộc điều tra y tế mới nhất cho thấy cứ 100.000 ca sinh con ở Zimbabwe thì lại có 960 trường hợp tử vong, cao gấp 3 lần so với trung bình toàn cầu. Một cuộc khảo sát ở Zimbabwe cho thấy 65% dịch vụ y tế của đất nước này đều bị nạn tham nhũng hoành hành. Sự việc gây sốc này bị một nhóm các chiến dịch chống tham nhũng của Mỹ phát hiện mới đây. Cơ quan chống tham nhũng quốc tế Transparency International đã liên lạc ngay với Phó Thủ tướng Zimbabwe. Phó Thủ tướng cho biết, kể từ khi phát lệnh điều tra, không có bất cứ báo cáo nào về vấn nạn phạt tiền khi rặn đẻ được nhắc tới. Tuy nhiên, chi phí hộ sinh vẫn giữ vững ở mức 50 đô la Mỹ. Khi thông tin về những sắc lệnh kỳ quặc này được công bố, người dân cũng như cộng đồng mạng khắp nơi trên thế giới đã đưa ra rất nhiều phản hồi nhằm đóng góp ý kiến cũng như bày tỏ quan điểm cá nhân. Một cuộc hội thảo cũng đã được tổ chức ở Zimbabwe để nâng cao nhận thức của người dân về nạn tham nhũng, đồng thời hướng dẫn các công dân cách lấy bằng chứng nhận hối lộ để họ có thể cung cấp cho cảnh sát. 3. Quên sinh nhật của vợ có thể dẫn đến ngồi tù tại Samoa. Thế giới có rất nhiều luật lệ kỳ lạ về hôn nhân, và nó còn kỳ lạ hơn nữa nếu chúng ta tìm hiểu sâu về những điều luật trên thế giới. Ví dụ như ở Dubai, tình dục ngoài hôn thú là vi phạm luật pháp và có thể bị phạt tù trong hơn 1 năm. Nếu trường hợp bị hãm hiếp, cả nạn nhân và kẻ tấn công có thể cùng bị coi là phạm tội. Trong khi đó, Philippines và Vatican là hai quốc gia còn lại trên thế giới quy định ly hôn là một việc làm bất hợp pháp. Còn ở Pháp, chính phủ cho rằng ai đó kết hôn với người đã chết sẽ là một kẻ phạm tội. Đối với hầu hết mọi người, những điều luật này sẽ là kỳ quái và thậm chí bị hiểu lầm chỉ là những trò đùa. Tuy nhiên, chúng hoàn toàn tồn tại trên thực tế và có hiệu lực như bất kỳ đạo luật nào khác. Nhiều người cho rằng việc tồn tại những đạo luật này là tùy thuộc vào bối cảnh và nhu cầu quản lý của từng quốc gia. Không ít bạn thường nói vui với nhau rằng đội vợ lên đầu trường sinh bất lão, như một cách để bày tỏ tình cảm, sự kính trọng nể sợ của ông chồng với người vợ của mình. Đối với nhiều người đàn ông, không chỉ Việt Nam mà còn ở rất nhiều quốc gia khác trên thế giới, việc quên sinh vợ là chuyện quá đỗi bình thường. Thế giới đầy rẫy những ông chồng đãng trí, thế nhưng bạn có hay biết rằng, trên trái đất này tồn tại một vùng đất mà ở đó, chỉ cần người chồng quên sinh nhật vợ thôi cũng được cho là một điều phạm pháp không? Nhưng nơi được nhắc đến chính là Samoa, một quốc gia nằm ở phía tây quần đảo Samoa, Nam Thái Bình Dương. Sự đãng trí của họ sẽ phải trả giá rất lớn. Có thể bạn không tin luật lệ quái đản này, nhưng nếu chỉ lỡ quên sinh nhật của vợ thôi, ông chồng nơi đây sẽ bị coi là tội phạm và có thể bị bắt ra tòa ly hôn đấy. Cụ thể, theo luật pháp Samoa, nếu một đấng mày râu tróc quên sinh nhật của bà xã và họ phàn nàn về sai lầm khủng khiếp này với cảnh sát thì anh ta có thể sẽ bị triệu tập, phải phạt tiền và khoản tiền phạt này sẽ được giao trực tiếp cho
người vợ. Tuy nhiên không chỉ dừng lại ở đó, nếu tức quá, cô vợ hoàn toàn có thể đưa người bạn đời ra tòa để làm thủ tục ly hôn chỉ vì anh chồng quên ngày sinh của mình nữa đấy. Thậm chí, tòa án còn xét theo lời khai của người vợ, nếu mức độ nặng người chồng có thể trở thành tội phạm và phải ngồi tù. Mặc dù có phần hơi khắt khe nhưng luật lệ trên cũng được đưa vào bộ luật ly hôn của nhà nước độc lập Samoa này. Vì vậy, các ông chồng ở Samoa lại giữ cho vợ vui vẻ để nếu họ có quên sinh nhật thì ít nhất các bà vợ sẽ không phàn nàn điều này với cảnh sát. Nhưng lựa chọn tốt nhất của họ là làm vợ vui, nhớ chúc vợ vào ngày sinh nhật và mua cho cô ấy những món quà ý nghĩa. Nhiều người cho rằng, có lẽ vì chính quyền Samoa muốn bảo vệ những người phụ nữ yếu ớt nên mới đưa ra những điều lệ kỳ quặc có phần thiên vị nữ giới đến vậy. Nhưng cũng có giả thuyết cho rằng, việc luôn nhớ ngày sinh của vợ cũng như một lời cảm ơn đến đấng sinh thành ra cô dâu khi đã vượt khó, vượt khổ để thai nghén và mang đến cho anh người vợ tuyệt vời này. Thật dễ dàng để khi thấy hiện nay nhiều người chồng tại Samoa đang chạy như điên tìm mua quà, bánh sinh nhật, rồi hối hả đến nơi tổ chức sinh nhật vợ. Thú vị hơn, để không bị quy kết là phạm tội, một số ông chồng ở Samoa đã xăm ngày sinh của vợ lên cánh tay, lòng bàn tay như một lời nhắc nhở mình không được quên ngày đặc biệt đó. Mỗi quốc gia lại mang trong mình những nét đẹp riêng biệt. Bên cạnh việc trải nghiệm cảnh sắc thiên nhiên xinh đẹp, hãy hòa mình vào cuộc sống của những người dân bản địa và tìm hiểu nét đẹp văn hóa truyền thống của họ nữa nhé. Chắc chắn còn rất nhiều câu chuyện thú vị và ý nghĩa đang chờ chúng ta khám phá nữa đấy. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.